những rạp phim không còn khán giả. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Đầu tháng 5 năm 2026, khi kỳ nghỉ lễ bắt đầu tại Trung Quốc đại lục, hàng triệu người từng nghĩ rằng các rạp chiếu phim sẽ lại đông kín như những năm trước. Các poster mới phủ kín trung tâm thương mại, những đoạn trailer xuất hiện dày đặc trên mạng xã hội, 18 bộ phim cùng chen chúc bước vào mùa phim được xem là quan trọng nhất năm. Nhưng rồi điều kỳ lạ xảy ra. Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, doanh thu phòng vé toàn quốc chỉ dừng lại ở 1,6 tỷ nhân dân tệ. Đây là con số thấp nhất trong suốt hơn một thập kỷ. Điều khiến nhiều người sửng sốt hơn nằm ở chỗ giá vé năm nay đã giảm mạnh. Vé xem phim trung bình chỉ còn khoảng 36,9 tệ. Thậm chí nhiều cụm rạp còn tung ra các suất chiếu trợ giá chưa đến 20 tệ. Nhưng khán giả vẫn không đến. Những hàng ghế trống trải kéo dài trong bóng tối. Những nhân viên rạp ngồi nhìn màn hình bán vé gần như đứng yên suốt nhiều giờ. Trong cả ngày nghỉ đầu tiên, lượng người bước vào rạp chưa tới 5 triệu lượt. So với 2 năm trước, con số này đã giảm hơn 60%. Trong số 18 bộ phim ra mắt cùng thời điểm đó, có 2 bộ phim thậm chí đạt doanh thu bằng không. Không một vé bán ra, không một khán giả xuất hiện. Nhưng giữa bầu không khí lạnh lẽo ấy, Internet Trung Quốc lại bắt đầu lan truyền một hiện tượng kỳ quái khác. Một bộ phim mang tên Môn Nha bất ngờ xuất hiện hàng loạt suất chiếu kín người vào lúc 2 giờ sáng, 3 giờ sáng, thậm chí gần 5 giờ sáng. Những sơ đồ ghế ngồi hiện kín chỗ một cách khó hiểu. Nhiều người gọi đó là U Linh Trường. Những suất chiếu ma xuất hiện giữa đêm khuya, trong khi phần lớn rạp phim ngoài đời gần như trống rỗng. Khi khán giả không còn muốn tin nữa. Trong nhiều năm, điện ảnh Trung Quốc từng được xem là một cỗ máy khổng lồ. Mỗi dịp lễ lớn, các bộ phim bom tấn liên tục xuất hiện. Những chiến dịch quảng bá phủ kín mạng xã hội. Những đạo diễn nổi tiếng được gọi là bảo chứng phòng vé. Các ngôi sao giải trí trở thành trung tâm của mọi cuộc thảo luận. Nhưng bước sang năm 2026, toàn bộ guồng quay ấy bắt đầu xuất hiện những vết nứt rõ ràng. Đạo diễn Trần Tư Thành, người từng tạo ra hàng loạt bộ phim doanh thu cao, đã công khai kêu gọi khán giả hãy cho điện ảnh Trung Quốc một cơ hội. Ông nói điều đó giữa lúc doanh thu phòng vé lao dốc từng ngày. Thế nhưng phản ứng của cộng đồng mạng lại hoàn toàn trái ngược. Không còn sự đồng cảm, không còn những lời động viên. Rất nhiều người bắt đầu để lại các bình luận đầy giận dữ. Họ nói rằng vấn đề không nằm ở giá vé, cũng không nằm ở kinh tế khó khăn. Điều khiến họ rời bỏ rạp chiếu phim là vì họ không còn nhìn thấy sự chân thật trên màn ảnh. Nhiều người cho rằng điện ảnh Trung Quốc đã trở thành một vùng an toàn khổng lồ. Ở đó, các nhà làm phim không còn dám chạm vào những vấn đề thật ngoài xã hội, những áp lực thất nghiệp, những khoản vay mua nhà, những mâu thuẫn giai cấp, những bất công đời thực. Tất cả gần như biến mất khỏi màn ảnh. Thay vào đó là các kịch bản được tính toán cẩn thận để an toàn. Những nhân vật sống trong các căn hộ hoàn hảo, những cuộc tình không có đau đớn thật sự, những vụ án chỉ tồn tại để tạo cú lật cuối phim. Những bộ phim trông ngày càng giống video ngắn trên mạng xã hội hơn là tác phẩm điện ảnh. Trong khi đó, các nhà đầu tư ngày càng lệ thuộc vào dữ liệu. Họ quan tâm đến thuật toán, từ khóa xu hướng, chủ đề dễ lan truyền, những cảnh có thể cắt thành video ngắn. Các biên kịch dần trở thành những người vá nội dung. Họ ghép những yếu tố đang hot trên Internet lại với nhau để tạo thành phim. Nhưng khán giả bắt đầu nhận ra điều đó. Và rồi họ chọn cách rời đi trong im lặng. Nhiều người tin rằng đây không còn là khủng hoảng doanh thu thông thường, mà là sự sụp đổ của niềm tin. Và đúng vào thời điểm ấy, một cái tên bắt đầu xuất hiện dày đặc dưới mọi bài viết về điện ảnh Trung Quốc. Vu Mông Lung. Cái tên khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Sau khi doanh thu phòng vé dịp lễ lao dốc, rất nhiều người bắt đầu chú ý đến phần bình luận dưới các video liên quan đến điện ảnh Trung Quốc. Điều kỳ lạ là thay vì bàn về phim, ngày càng nhiều cư dân mạng liên tục nhắc đến một cái tên: Vu Mông Lung. Theo những nội dung lan truyền trên Internet thời điểm đó, nhiều người cho rằng sau sự kiện liên quan đến Vu Mông Lung xảy ra vào tháng 9 năm trước, họ đã hoàn toàn thay đổi cách nhìn về giới giải trí. Một số bình luận viết rằng, sau chuyện đó, tôi không còn muốn bước vào rạp nữa. Có người nói, lương tâm không cho phép tôi tiếp tục bỏ tiền cho họ. Những cụm từ như sinh ra làm người, sống hướng về ánh mặt trời, mối thù lớn cuối cùng cũng được báo, mông mông liên tục xuất hiện trên màn hình bình luận trực tiếp. Hàng nghìn người cùng nhắc lại những câu nói ấy như một dạng ám hiệu chung mà ai cũng hiểu. Từ một câu chuyện liên quan đến một nghệ sĩ, sự việc dần biến thành làn sóng mất niềm tin quy mô lớn đối với toàn bộ ngành giải trí. Nhiều người cho rằng điều khiến họ phẫn nộ không chỉ là bản thân sự việc, mà là cảm giác mọi thứ đang bị bao phủ bởi sự im lặng. Những bài đăng biến mất rất nhanh, những cuộc thảo luận bị khóa bình luận, một số chủ đề gần như không còn xuất hiện trên truyền thông chính thống. Những người từng lên tiếng trước đó cũng bắt đầu im lặng. Chính sự im lặng ấy khiến nghi ngờ lan rộng nhanh hơn bao giờ hết.
Càng không có lời giải thích rõ ràng, cộng đồng mạng càng cảm thấy có điều gì đó không bình thường đang tồn tại phía sau. Một số người tin rằng giới giải trí đã trở thành một hệ thống khép kín, nơi quyền lực, dòng tiền và truyền thông gắn chặt với nhau. Họ cho rằng những người bình thường gần như không thể biết điều gì đang thực sự xảy ra phía sau các bản tin hào nhoáng. Nhiều cư dân mạng viết rằng, nếu không ai chịu điều tra đến cùng, chúng tôi sẽ tự rời đi. Không xem phim nữa chính là câu trả lời. Một số video phân tích còn gọi đây là phong trào mất tích tập thể của khán giả. Không khẩu hiệu, không tổ chức, không người lãnh đạo, nhưng hàng triệu người cùng thực hiện một hành động giống nhau. Rời khỏi rạp chiếu phim. Những suất chiếu ma giữa đêm. Đầu tháng 5 năm 2026, khi phần lớn các bộ phim trong dịp lễ đều rơi vào tình trạng vắng khách, bộ phim Môn Nha bất ngờ trở thành tâm điểm tranh cãi trên Internet Trung Quốc. Ban đầu nhiều người chỉ cảm thấy khó hiểu. Trong khi các rạp chiếu phim gần như trống rỗng vào ban ngày, Môn Nha lại liên tục xuất hiện những suất chiếu kín ghế vào lúc nửa đêm và rạng sáng. 2 giờ sáng, 3 giờ sáng, thậm chí gần 5 giờ sáng. Hàng loạt ảnh chụp sơ đồ ghế ngồi được lan truyền trên mạng xã hội. Những hàng ghế đỏ hiện kín chỗ một cách bất thường. Điều khiến nhiều người nghi ngờ là các suất chiếu này chủ yếu xuất hiện ở những khung giờ gần như không có khán giả thật ngoài đời. Nhiều cư dân mạng bắt đầu gọi đó là U Linh Trường. Hay nói cách khác, những suất chiếu ma. Một số người còn phát hiện mức giá vé trung bình của Môn Nha lên tới hơn 58 tệ. Cao hơn rất nhiều so với mặt bằng chung chỉ khoảng hơn 30 tệ của các bộ phim khác cùng thời điểm. Điều này càng khiến dư luận đặt câu hỏi. Nếu thị trường điện ảnh đang suy thoái nghiêm trọng, vì sao một bộ phim gần như không có chiến dịch quảng bá lớn lại xuất hiện lượng vé bán ra bất thường như vậy? Cũng trong thời gian đó, nhiều bài phân tích bắt đầu xuất hiện trên các diễn đàn điện ảnh. Một số người chỉ ra rằng Môn Nha gần như không tổ chức họp báo lớn, không có nhiều hoạt động quảng bá, không tạo hiệu ứng truyền thông mạnh trước ngày công chiếu, nhưng doanh thu dự đoán lại tăng bất thường chỉ sau một đêm. Sáng ngày 3 tháng 5, dữ liệu dự đoán doanh thu của phim được cho là đã vượt hơn 9 triệu tệ, dù tỷ lệ bán vé trực tuyến rất thấp. Nhiều người cảm thấy điều này hoàn toàn trái ngược với logic thị trường bình thường. Một số cư dân mạng bắt đầu chế giễu rằng có lẽ rất nhiều người đang xếp hàng mua vé trực tiếp vào lúc nửa đêm. Có người còn mỉa mai. Chẳng lẽ nhiều nơi vẫn chưa có Internet nên mọi người phải đến tận rạp mua vé? Đặc biệt khi nhiều ảnh chụp từ các cụm rạp cho thấy bộ phim xuất hiện lịch chiếu kéo dài gần như suốt 24 giờ. Một số suất chiếu thậm chí hiện trạng thái kín ghế hoàn toàn dù thời điểm chiếu nằm sâu trong rạng sáng. Càng đáng chú ý hơn khi một số nhà sản xuất phim và blogger điện ảnh cũng bắt đầu lên tiếng công khai về khả năng thao túng doanh thu. Có người nói rằng nếu những hiện tượng bất thường như vậy tiếp tục tồn tại mà không bị điều tra, công chúng sẽ càng tin rằng ngành điện ảnh đã mất kiểm soát. Khi khán giả âm thầm biến mất. Sau kỳ nghỉ lễ năm 2026, bầu không khí trong ngành điện ảnh Trung Quốc vẫn không khá hơn. Những con số doanh thu tiếp tục gây thất vọng. Nhiều cụm rạp bắt đầu cắt giảm suất chiếu. Một số rạp nhỏ thậm chí phải đóng cửa tạm thời vì lượng khách quá thấp. Nhưng điều khiến nhiều người trong ngành lo lắng nhất lại không nằm ở vài tỷ doanh thu bị mất đi, mà là sự thay đổi trong tâm lý khán giả. Trong nhiều năm, ngành giải trí từng tin rằng công chúng sẽ luôn quay trở lại. Chỉ cần có thêm ngôi sao nổi tiếng, thêm hiệu ứng truyền thông, thêm các chiến dịch quảng bá quy mô lớn. Nhưng lần này mọi thứ đã khác. Rất nhiều người trẻ bắt đầu nói rằng họ không còn cảm thấy hứng thú với rạp chiếu phim nữa. Không phải vì họ không có tiền mua vé, mà vì họ cảm thấy cảm xúc của mình đang bị lợi dụng. Có một bình luận được lan truyền rất mạnh trên Internet thời điểm đó. Trước đây không đi xem phim vì thấy vé quá đắt, bây giờ không đi vì cảm thấy khó chịu. Nhiều người cho rằng câu nói ấy đã phản ánh chính xác tâm trạng của hàng triệu khán giả lúc đó. Họ không còn tin vào những câu chuyện hoàn hảo trên màn ảnh, không còn tin vào các chiến dịch truyền thông được xây dựng quá kỹ lưỡng, không còn tin vào những hình ảnh hào nhoáng của giới giải trí. Sau hàng loạt tranh cãi, rất nhiều người bắt đầu nhìn ngành công nghiệp này bằng ánh mắt khác. Một số người gọi đây là sự thức tỉnh của khán giả. Khi niềm tin đã sụp đổ, rất khó để kéo khán giả quay trở lại như trước. Sau tất cả những tranh cãi về Vu Mông Lung, về các U Linh Trường, về dữ liệu doanh thu bất thường và sự mất kết nối giữa điện ảnh với đời sống thật, rất nhiều người bắt đầu tin rằng ngành giải trí Trung Quốc đang bước vào một mùa đông dài chưa từng có. Một mùa đông mà thứ lạnh nhất không phải phòng vé, mà là lòng tin của công chúng. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết hồ sơ ngày hôm nay. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những câu chuyện có thật, những góc khuất phía sau ánh hào quang và những hồ sơ đang khiến cả Internet tranh cãi dữ dội, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch để không bỏ lỡ những video tiếp theo.